Cái máy ảnh của mình nó như một cái ngòi bút để tả lại, để chụp lại những khoảnh khắc đó và giới thiệu cho người xem và nói nó ở đây là một câu chuyện thú vị được. Mình là Tín, mình là nhiếp ảnh gia đường phố. Thời gian cầm máy của mình là khoảng gần 15 năm. Cái máy mà đầu tiên mà mình sở hữu đó là một cái máy compact mượn nó của ông nội. Những câu chuyện của mình là những cái thứ mà nó bình dị, nó xảy ra xung quanh mình. Có thể đối với mọi người nó không hấp dẫn, nhưng mà đối với mình thì mình thấy hấp dẫn và mình phải thấy nó hay thì mình mới có thể chụp lại và kể lại cho mọi người. Không thể nào nói là những cái phần cứng nó không quan trọng, nhưng mà mình vẫn sẽ là ưu tiên cái cảm giác cầm nắm hơn. Hồi xưa thì máy phim hay là analog thì nó có những cái núm, những cái dial xoay trên máy Fuji, nó vẫn giữ lại cái chuyện đó và mình xoay cái dial đó và nó cũng cho mình cái cảm giác rất là analog. 3 bộ ảnh gần đây mình hướng tới là cái việc là cái bộ hình của mình nó có một cái tính chất là văn hóa và truyền thống nhiều hơn. Mình chọn cái địa điểm là làm gốm ở làng Bầu Trúc. Nó rất là mộc mạc, rất là dung dị, nhưng mà nó lại có một cái sự tinh tế trong cái cách mà người ta chế tác. Nó có rất là nhiều tông nâu, vàng, nhất là những cái tông màu ấm thì mình chọn cái màu Classic Negative. Nó làm cho cái tông vàng nâu đó nó trở nên nó đầm hơn. Mình cũng có tăng giảm cái highlight và shadow một chút xíu để làm cho cái contrast của bức hình cân bằng hơn. Về bối cảnh đồi cù thì mình chọn cái hệ màu là Classic Chrome, màu rất là nhẹ, rất là êm. Và cái bối cảnh cái đồi cù thì nó cũng có nhiều những cái gam màu như là xanh lá, vàng nhạt, xanh da trời, xanh blue. Cho những cái gam màu đó nó rất là analog, nó không có cảm giác là bị số hóa. Màu ảnh của mình thiên về ánh sáng và màu sắc. Việt Nam là cái môi trường mà đầy màu sắc và đầy ánh sáng, mình cảm giác hạnh phúc và thú vị khi mà mình được sống trong cái môi trường như thế này. Cái bộ hình thứ ba là bộ hình gần như là ảnh tĩnh vật. Ban đêm ở Sài Gòn thì mình lại dùng cái hệ là Asta, có cảm giác là trong trẻo hơn, màu sắc nó tách bạch rõ ràng hơn và cái bức hình nó pop up hơn, nó nổi hơn. Khá là lòng về bộ màu đó của Fuji. Mình có một cái thói quen đó là khi mà mình chụp một cái bộ hình về đi, mình cứ để đó, mình chiêm nghiệm một thời gian sau. Khi mà mình nhìn lại, có những cái chi tiết mà thời điểm trước mình không nhận ra, mình không có thấy thú vị, mình chụp nó giống như là một cái thói quen bấm cho có thôi. Nhưng mà đến khi bây giờ mình quay lại thì mình thấy là đây mới là những cái thứ mà mình tìm kiếm, đây mới là những cái chất liệu mà mình quan tâm. Thì mình học được thêm được những cái bài học mới từ cái chuyện mà review lại chính hình của bản thân mình.